Thân mến, chào tất cả các em đến với bài học ngày hôm nay. Và bài học ngày hôm nay của chúng ta sẽ tìm hiểu chủ đề 2, bài ca hòa bình. Tiết 5, học hát bài hát Tiếng chuông và ngọn cờ, nhạc và lời của nhạc sĩ Phạm Tuyên. Và bây giờ chúng ta sẽ tìm hiểu bài hát. Nhiệm vụ của các em hãy lắng nghe, quan sát văn bản để tìm hiểu cấu trúc của bài hát. Sau đó các em chia đoạn và chia câu trong bài hát. Thầy mời tất cả các em cùng lắng nghe bài hát nhé. Bài hát Tiếng chuông và ngọn cờ, tác giả Phạm Tuyên. Năm sáng tác năm 1985. Hoàn cảnh ra đời để hưởng ứng phong trào quốc tế thiếu nhi ngọn cờ hòa bình. Bài hát có 2 lời, chia thành 2 đoạn. Lời 1: Đoạn 1 từ trái đất đến gia đình của ta. Đoạn 2 từ bom binh bom đến cờ hòa bình. Lời 2: Đoạn 1 từ thế giới quanh em đến chung niềm tin. Đoạn 2 từ bom binh bom đến cờ của ta. Và chúng ta đi phần 2 lớn, bài hát Tiếng chuông và ngọn cờ. Và thầy mời tất cả các em chúng ta cùng học hát lời 1.
Thì mời tất cả các em chúng ta cùng học hát lời 2. Các em vừa thực hiện xong 2 lời của bài hát. Cảm nhận của bài hát thể hiện sự khỏe khoắn ở đoạn 1 và trong sáng tự hào ở đoạn 2. Thông qua bài hát, chúng ta thể hiện được tinh thần đoàn kết, yêu chuộng hòa bình. Là một học sinh còn ngồi trên ghế nhà trường thì các em phải làm gì để thể hiện tinh thần đoàn kết và yêu chuộng hòa bình? Các em hãy tìm hiểu và trả lời cho thầy trong tiết học lần sau nhé. Và bài học chúng ta đến đây là kết thúc rồi. Thầy hướng dẫn các em về nhà tập hát nhuần nhuyễn bài hát Tiếng chuông và ngọn cờ. Chuẩn bị nội dung cho tiết học sau: lý thuyết âm nhạc, ký hiệu âm bằng hệ thống chữ Latin, nhạc cụ tiết tấu bài thực hành số 2, nhạc cụ giai điệu bài thực hành số 1. Cảm ơn các em đã lắng nghe bài giảng. Thân mến chào tất cả các em. Hẹn gặp các em trong tiết học lần sau nhé.